đèn nhường mưa nhỏ xuống mình to lần lần. Khách máy bay vừa hạ cánh xuống sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh. Giờ địa phương bây giờ là 18 giờ và nhiệt độ bên ngoài là 24 độ C. Quý khách vui lòng ở nguyên tại chỗ và cài dây an toàn cho đến khi máy bay dừng lại hẳn. Và đèn hiệu cài dây được tắt đi để đảm bảo an toàn, yêu cầu quý khách không mở nguồn điện thoại di động cho đến khi rời khỏi